Xin được gửi lời chào thân ái đến quý vị cùng với chúng tôi qua phóng sự cộng đồng ngày hôm nay. Hôm nay thì đài truyền hình SET của chúng tôi có cơ hội gặp gỡ một trong những người đến từ North Carolina. Ông có tên là Mark Roslin và là một trong những người hiện nay đảm nhiệm chức vụ cố vấn pháp lý cho một cô nhi viện tại Việt Nam có tên là Mother Hương Foundation. It's very nice to meet you tonight on the show and best wishes to you on the California trip. Thank you. Pleasure to be here and thank you very much for allowing me to join you this evening. Ông ta muốn gửi lời trình bày cảm ơn đến quý vị và cảm ơn đến đài truyền hình chúng tôi để có cơ hội chúng ta có một cái chương trình truyền hình hôm nay. Now we say all the time tonight, for we are going to talking about Mother Hương Foundation. Can you tell us a little bit about Mother Hương Foundation as you are the legal advisor for that organization? Absolutely. I'm a legal advisor, business administrator, and on the board here for the U.S. version of the Mother Hương Foundation. Mother Hương has been working to take care of the needy and unloved children for 35 plus years, where she has helped hundreds and hundreds of children over the decades. Oh, wow. Can I translation, so I can remember what I'm going to translate. Kính thưa quý vị, trong chương trình hôm nay thì chúng giới thiệu đến quý vị ông Mark Roslin là một trong những người hiện nay ở tại tiểu bang North Carolina, nhưng ông một cái tấm lòng nhân ái và ông đảm nhiệm chức vụ cố vấn pháp lý cho một cái trung tâm từ thiện có tên là Hương Mother Foundation. Cái tổ chức này hiện nay đang trú ngụ tại thị xã Dĩ An của tỉnh Bình Dương. Và ông ta nói rằng cái tổ chức này đã có từ 35 năm nay và đây là một trong những cái tổ chức để giúp đỡ cho những cái trẻ mồ côi. Với tư cách là một người cố vấn pháp lý, tôi sẽ trình bày và để quý vị hiểu rõ tất cả những gì về một cái cơ quan từ thiện hiện nay đang hoạt động tại Việt Nam. Right now, we are helping to take care of 346 children in the center. Bây giờ thì chúng tôi đang có một công việc là phải lo làm sao để duy trì đời sống của hơn 364 trẻ em hiện nay đang ở trong cái trung tâm cô nhi này. Many of our staff, and we do have an extensive staff to take care of that many children, with feeding, caring for, maintaining the facilities. A lot of our staff are some of Mother Hương children themselves that have alumni who've grown up. Hiện nay chúng tôi cũng có một số nhân viên cơ hữu của cái tổ chức này và họ là những người để quan tâm tham dự vào cái công việc chăm sóc tất cả những vấn đề sức khỏe, đời sống của những trẻ cô nhi này. Và một số trong những cái nhân viên làm việc cho trung tâm của chúng tôi ngày trước là những trẻ em xuất thân từ cái cô nhi viện này. A large portion of our children which we love very much are, in American terms, special needs. They, many of them are blind or have physical deformities to where they were just thrown away as children. Kính thưa quý vị, đây là một cái niềm cảm động đối với những người ở đây chúng tôi. Họ là những trẻ em có thể nói bị tật nguyền, cái cơ thể của họ không được toàn vẹn và tôi nói một cách khác là những người trẻ em này đã bị bỏ rơi ở ngay những cái đường phố. To us, the world sees these as orphans, but Mother Hương has taught us they're our children. They deserve our love just as much as any other child. Đối với chúng tôi và đặc biệt là Mother Hương, mẹ Hương đã coi những trẻ em này như là người con thân thiết của mẹ và luôn luôn tận tình để mang một cái tình thương cho những người kém may mắn. To actually make these children feel that they belong to this family is priceless. It is. We care not only for their physical needs, to house them, to feed them, to educate them, but also to nurture them emotionally and spiritually. Là dĩ nhiên chúng tôi muốn tất cả những cái trẻ em cô nhi này muốn xem đây là những cái người thân thiết, những cái người thân trong gia đình của họ. Nhưng bên cạnh đó thì tổ chức của chúng tôi cũng cần làm sao để bảo đảm về vấn đề sức khỏe, vấn đề cuộc sống, vấn đề giáo dục
và để cho họ nghĩ rằng họ luôn luôn được những người quan tâm đến và nuôi nấng. Mother Hung worries about these children and takes care of them just as if they were her own flesh and blood. Can you say again that? Mother Hung worries about these children and takes care of them just as if they were her own flesh and blood. Thật sự ra, kính thưa quý vị, người có tên là Mother Hương, người ta đã cố gắng làm sao để chăm sóc những trẻ em này, cả cái vấn đề cơ bản, căn cơ thể của những người này, giúp cho đời sống của họ giống như là cái tình máu mủ ruột thịt. For decades, she would help raise these children to adulthood, but here within the past 10-12 years, she's now even started to legally adopt them and give them her name. Chắc là quý vị biết là gần một thập kỷ qua, người mẹ Hương, người có tên mẹ Hương đã cố gắng nuôi nấng tất cả những trẻ này để làm sao cho đứa trẻ có một cái đời sống hiểu biết và muốn cho đứa trẻ này có một cái tên ở trong cái xã hội này. You know, the goal here is to not just to provide a service, but it's to build a family. Thật sự ra cái mục đích đây không phải là để cố gắng tổ chức những cái công việc làm ở đây, nhưng mà cái trọng tâm của vấn đề này là xây dựng một cái mái gia đình cho những người kém may mắn hiện nay đang sinh hoạt trong cái tổ chức này. You know, with this many children currently in the center, we provide for their education. Mother Hung has started a primary school, so that the early years of education are taking place on site. For the secondary education, what we would call, you know, middle school and high school here in the U.S., that is being done through the public school system in Vietnam, but there's a cost associated to that. Vâng, kính thưa quý vị, lẽ nhiên những đứa trẻ này, cái tổ chức Mother Hung Foundation cũng muốn làm sao những trẻ em này có hấp thụ một cái nền giáo dục cái cấp bậc tiểu học, và sau đó thì các em có thể đi đến những cái trường trung học, cũng giống như tham dự vào vấn đề học vấn ở ngoài xã hội. You know, even within my family, my own daughters, which I'm raising, they can be very tiring, just the two of them in one house. But with, you know, hundreds of children running around, there's a lot of activity to be taken care of. Vâng, cá nhân tôi cũng có một người con, đó là lời của ông Mark nói, và có thể nói khó khăn để có thể nói nuôi nấng dạy dỗ những cái đứa con trong chính của gia đình mình. Nhưng quý vị thử đặt một câu hỏi, nghĩ cả 100 người như vậy để làm sao lo lắng, đó là một cái vấn đề rất khó khăn để nuôi dạy những cái trẻ kém may mắn này. Just taking care of feeding that many children, 3 meals a day, is a lot. Quý vị thử nghĩ với 3 bữa ăn một ngày, rất là nhiều, rất là nhiều. Think how many times your family goes to the grocery store, and how much milk your children go through. Wow, quý vị có thử nghĩ rằng nếu quý vị nuôi dạy con cái của quý vị, bao nhiêu lần hàng ngày quý vị cần phải bỏ thì giờ đi đến những cái tiệm tạp hóa để mua đồ, và trong lúc các trẻ em như vậy thì phải cần bao nhiêu thì giờ. So, you know, we don't ask for donations of tens of thousands of dollars, but a gallon of milk would be nice. Thật sự mà nói, chúng tôi không có một cái tham vọng để nhân cái cơ hội này để mong muốn quý vị donation cho cả 10.000 đô la hay là một cái số tiền đạt rồi đó. Nhưng chúng tôi mong chờ quý vị chỉ có một gallon, có thể một gallon sữa, đó là một cái ngữ ghi chữ cao đẹp. Kính thưa quý vị, vừa rồi là chúng tôi gửi đến quý vị để giới thiệu trong cái hoàn cảnh lúc này chúng ta nói đến rất nhiều về vấn đề từ thiện. Và hôm nay chúng tôi giới thiệu đến quý vị một trong những cái cơ quan từ thiện tại Việt Nam mà được nhiều người Hoa Kỳ quan tâm đến. Và chúng tôi trở lại với quý vị trong giây lát. Cao nguyên Gumsan, Hàn Quốc, vùng đất đã từ lâu với những huyền thoại về nhân sâm từ 1.500 năm về trước, là ý của trời, sức mạnh của đất, lòng thành của con người. Thiên, địa, nhân, tất cả đã họp lại thành vua của các loài thảo mộc. Đó là Gumsan nhân sâm, có chất lượng hàng đầu thế giới. SET International Home Shopping đã cho ra đời những sản phẩm nhân sâm, đặc biệt là dòng sản phẩm hắc sâm thượng hạng như sâm nước cô đặc, hắc sâm lát, hắc sâm linh chi viên,
cao hắc sâm linh chi, trà rễ sâm, kẹo hắc sâm sugar free. Đặc biệt, Venus ginseng, chìa khóa tìm lại tuổi xuân dành cho phụ nữ. Để biết thêm chi tiết hoặc làm đại lý phân phối, xin gọi 714 868 6868. Quý vị đang cùng với chúng tôi qua phóng sự Cộng Đồng. Hôm nay thì đài truyền hình chúng tôi cố gắng đưa lên một trong những cái vấn đề mà gần đây chắc quý vị nghe ngóng và nói nhiều về vấn đề từ thiện ở tại Việt Nam. Đặc biệt qua quý vị thấy cái sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung cũng là một trong những người dấn thân làm cái công việc từ thiện. Cũng giống như tất cả những sự chỉ trích có thể nói tấn công mãnh liệt và một cách rất là tiêu cực ở trên các trang mạng. Thậm chí có những người đưa ra những cái lời lẽ mà có thể nào không một cái nền văn hóa nào chấp nhận với những cái lời lẽ đối với một người vừa mới nằm xuống. Chúng tôi tôn trọng quyền tự do của mỗi người. Chúng tôi tôn trọng cái sự gọi là đánh giá và cái quan điểm lập trường của quý vị về tất cả những cái gì liên quan đến những cái tổ chức từ thiện. Nhưng ít ra chúng ta cũng còn giữ được một cái nền văn hóa căn bản của người Việt chúng ta. Dù chúng ta sống ở đâu, chúng ta cũng phải tôn trọng những người vừa mới nằm xuống, vừa mới ra đi. Chúng ta dành cho gia đình họ những cái phút thanh thản nhẹ nhàng. Chúng ta không thể lợi dụng vì những cái vấn đề sơ hở trong vấn đề từ thiện để chúng ta đi đến những cái vấn đề chỉ trích nhau, thậm chí có những lời mắng nhiếc nhau một cách thậm tệ. Kính thưa quý vị, những ngày vừa qua trong cái gọi là cái ngày lễ cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung, chúng tôi đã thấy một cái tình cảnh của những người Việt ở đây quan tâm đến vấn đề từ thiện rất nhiều. Nhiều người đã bỏ rất nhiều thì giờ của cải công sức để có thể nói chúng ta hướng cái tâm của chúng ta đến những cái nơi mà có nhiều người bất hạnh hiện nay đang trông chờ vào cái sự giúp đỡ của chúng ta. Bởi thế đó là lý do của chương trình hôm nay. Tôi mời ông Mark, một trong những người làm việc trong một cái cơ quan từ thiện tại Việt Nam, đến đây để chia sẻ những cái cảm nhận của những người ngoại quốc ở đây đối với một cơ quan từ thiện Việt Nam. Chúng tôi không hoài bão mang một cái ý nghĩa gì ngoài những vấn đề chúng ta xem lại chúng ta đã làm gì cho những người kém may mắn. Now we are going to talking about your organization. Yes. And currently it's a pandemic in the Vietnam. Yes. Everybody's so scared about the COVID-19. Yes. And your organization, as you mentioned, it's a 364 the element in your organization. Yeah. How you can deal with the COVID-19 and how many people have been getting the positive? What kind of medicine and how cooperation with the local administration to help them? The pandemic has been extremely difficult. We have lost several people that were very, very close to us within the pandemic. Fortunately, none of the children have perished, but many of them have been very, very sick. We have been gathering medical supplies and shipping over to Vietnam. Can I translation? Kính thưa quý vị, trong cái câu hỏi chúng tôi đến một người với tư cách là cố vấn pháp lý cho cái tổ chức từ thiện, thì tôi đã hỏi ông Mark rằng là trong cái hoàn cảnh đại dịch bây giờ mà tất cả các nước người dân Việt Nam đang điêu đứng phải đón nhận, và với một cái số lượng 354 hay là 360 người trẻ em mồ côi ở trong một cái chỗ như vậy, thì quý vị phải đối phó với cái tình trạng đại dịch này như thế nào, cái nguồn cung cấp thực phẩm như thế nào, cái nguồn thuốc men như thế nào, và có những trẻ em bị mắc phải dương tính positive về Covid-19 thì quý vị trị bệnh như thế nào, và cái sự yểm trợ về nền y tế của cơ sở chính quyền địa phương là như thế nào. Thì ông cho chúng tôi biết cơ sở của chúng tôi đã đối diện với một cái hoàn cảnh rất khó khăn qua cái cơn đại dịch này. Chúng tôi đã có rất nhiều trẻ em ở trong cái lúc này, hoàn cảnh này cũng giống như tất cả những người khác đang đối diện và phải mắc phải vào cái đại dịch. Cũng có rất nhiều trẻ em đã bị vướng mắc vào cái bệnh này, cũng có nhiều trẻ em phải luôn lo nghĩ và có những cái bệnh hoạn khác xảy ra. Và đây là một khó khăn để chúng tôi có thể nhận được và giúp đỡ, cũng giống như yểm trợ về tất cả vấn đề y tế. Chúng tôi cũng đã gửi đến cho cái trung tâm này rất nhiều thuốc men để có thể hy vọng những cái số thuốc đó giúp đỡ cho các trẻ em để đương đầu với cơn đại dịch hiện nay. Within the pandemic, several of the children have been sick, and we've had to
separate those children and work through that. But not only have we been trying to airship, which is very expensive, to get medicines and food, medicines and vitamins over to the children, but some of the local resources have been very helpful to provide testing and to provide medical care there within the community. Là tuy nhiên một số trẻ em ở trong cái tổ chức của chúng tôi đã mắc phải căn bệnh, và chúng tôi đã cố gắng tách ly các em đó ra để làm sao duy trì được cái tình trạng ổn định trong cái cô nhi viện của chúng tôi. Bên cạnh đó thì chúng tôi đã gửi một ít số thuốc men đến, cũng giống như tất cả các thực phẩm để có thể giúp đỡ các em ở trong những cái hoàn cảnh khó khăn hiện nay. Và chúng tôi cũng không quên đề cập đến tất cả các cơ sở chính quyền địa phương cũng đã giúp chúng tôi một tay để có thể giúp đỡ cho chúng tôi trong vấn đề thử nghiệm các em, để giúp đỡ các em cũng giống như tách ly các em ra trong cái tình trạng các em bị Covid-19. You know, a lot of the pandemic has created secondary hardship within the community. Yeah. We focus on within the pandemic of people getting sick and dying from COVID. But really a lot of the suffering with COVID comes to the survivors. You know, now there's a lot more children to take care of that don't have parents. Okay? Because COVID disproportionately affects primarily adults. Even one of Mother Hung's, the first child she took in, has now succumbed to COVID and passed away. Did you ever any kids have been died by COVID-19 or anyone, you know, very seriously, but sent into the local hospital? Do you have any died deaths? None of the children within the center have passed away or needed to be hospitalized. None of them due to COVID. Yeah. However, many of our workers now can, and volunteers, no longer can come to the center. I see. That's a secondary burden related to COVID. Oh, I see. Many of the volunteers who used to come and bring food and support the organization no longer can come. Yeah. Tôi có đặt một cái câu hỏi để trông có những cái câu trả lời cho nó rõ ràng hơn. Chúng tôi hỏi rằng trong cái thời gian đại dịch vừa qua, có một em bé nào ở trong cái cô nhi của quý vị, cái làng Mother Hương Foundation của quý vị bị vướng mắc Covid-19 và đi đến vấn đề tử vong hay không? Có những em nào có thể phải chuyển đến những cái bệnh viện nào không? Thì ông ta đã trả lời thẳng thắn rằng may mắn cho những cái em, không có một em nào lại vướng mắc và bị qua cái cơn tử vong này, cũng giống như phải chuyển đi tới bệnh viện. Tuy nhiên, một trong những cái điều kiện khó khăn mà tổ chức chúng tôi hiện nay đang đương đầu vì tất cả những người làm việc thiện nguyện cũng những nhân viên đó, họ đã không có thể tiếp tục đến làm vì một số của họ phải bị vướng mắc hoặc là gia đình của họ có bị Covid, và cái vấn đề họ trở lại làm việc cũng rất khó khăn, tạo nên một cái gọi là cái vấn đề mà chúng tôi phải đương đầu, đó là những nhân viên làm việc thiếu thốn. So even within this environment, it's created secondary hardships. Yeah. Okay. Some of the workers have become very, very ill from COVID and cannot be around the children. So, you know, doubling up and people having to take on more responsibility. Yeah. Vậy chắc là quý vị biết là chúng tôi phải đối phó với một trong những cái vấn đề khó khăn là vì vấn đề nhân viên ở đó, chúng tôi càng ngày càng mất đi nhân viên rất nhiều vì lý do bệnh của họ, và cái vấn đề cách ly khó khăn không thể đến làm việc được đó. Bởi thế đây là một trong những cái vấn đề mà rất là nan giải cho tổ chức của chúng tôi sau cái thời gian gần đây, và đặc biệt là qua cái thời gian mà chúng tôi bị phong tỏa bởi đại dịch. Quý vị đang dùng với chúng tôi qua cái câu chuyện đặc biệt hôm nay với ông Mark Wilson, là một trong những người hiện nay đảm nhiệm chức vụ cố vấn pháp lý cho tổ chức Mother Hương Foundation, để quý vị có một cái ý niệm đặc biệt nào và cái hiểu biết nào về những cái cơ quan từ thiện tại Việt Nam hiện nay đang sinh hoạt như thế nào. Và chúng tôi sẽ trở lại với quý vị trong giây lát.
Cảm ơn quý vị đang cùng với chúng tôi qua một cái chương trình truyền hình đặc biệt về một cái cơ sở từ thiện tại Việt Nam. Trong lúc mà chúng ta nói đến nhiều vấn đề từ thiện thì chúng ta cũng không thể nào quên đi những trẻ em kém may mắn hiện nay đang được điều hành bởi một cái tổ chức có tên là Hương Mother Foundation. Cái điều mà chúng tôi cũng quan tâm đến là sau cái cơn mưa thì có thể nói trời lại sáng, nhưng không biết nó sáng như thế nào. Bởi thế chúng tôi cũng qua câu hỏi với ông Mark Roslin ở đây để trong tương lai thì cái cơ sở này sẽ dự định có những cái hoạt động như thế nào. Okay, thank you so much for let us know what is going on in your organization in Vietnam, in Bình Dương, province. However, you look forward. Yes. There are so many kids there. What are you going to do? You're planning, to deal with those people today. You said the magic words. Yeah. Looking forward. Okay? Today is a new day. COVID has run its course. Many have died. Many have suffered. The economy has taken a big hit. Situations and challenges have arisen. But what rises above all of that is the spirit of determination and the spirit of love for the children to rebuild and move beyond this dark period of COVID. Chắc quý vị cũng đã biết trong khoảng thời gian qua đại dịch Covid-19 đã đem đến những cái số tổn thất cho nhân loại chúng ta. Nhiều người đã mất đi mạng sống, mất đi tài sản, một nền kinh tế suy sụp và có thể nói đời sống càng ngày càng khó khăn. Nhưng bên cạnh đó chúng ta phải ngẩng đầu lên và nhìn vào một ngày mai, a new day, tức là một ngày mới đến với đời sống của chúng ta. Chúng ta phải xây dựng lại để chúng ta tạo nên một cái đời sống như những gì mà chúng ta đã có trước đây. Thì chắc quý vị cũng đã biết trong đó có nhiều cái vấn đề khó khăn, nhưng lại dĩ nhiên chúng ta phải có một cái quan điểm nhận định làm sao để chúng ta xây dựng lại cho những trẻ em này đã có những cái sự giúp đỡ từ phía bên ngoài, cần làm những cái gì cho chúng trong tương lai. We have a lot to do with work on the center itself. We have room for bringing in new children which may have been orphaned by this horrible pandemic. Wow, chúng tôi phải có một nhiệm vụ chính là sửa sang lại cơ sở của chúng tôi, cũng đồng thời chúng tôi cũng phải có bổn phận để đón nhận thêm tất cả những trẻ em ở những cái cô nhi viện khác cũng đã bị ảnh hưởng bởi cái nạn Covid này và không có nơi nương tựa, bởi thế chúng tôi cũng phải đón nhận họ. When many are suffering from this pandemic and everyone in the world has closed everything around them. Trong lúc mà chúng ta đón nhận cái sự đau khổ đến với cái sau cơn đại dịch, nhưng bên cạnh đó thì quý vị cũng thấy toàn thế giới đang đóng cửa lại vì lo sợ cái vấn đề lây lan của đại dịch. It's now time to open those arms. Bây giờ thì đã đến lúc chúng ta mở rộng cái cánh tay của chúng ta. It's now time to reach out and to embrace one another. Bây giờ thì chúng ta phải bảo vệ những cái đứa trẻ và chúng ta phải giúp đỡ thêm những đứa khác. Now more than ever, these children in Vietnam and here in the U.S. as we expand into the U.S. need our love and our help. Bây giờ thì hơn lúc nào hết chúng ta nhìn đến những người trẻ em kém may mắn ở Việt Nam cũng giống như tại Hoa Kỳ này, rất nhiều người cần đến cái sự giúp đỡ. We've secured some land in North Carolina and have planned for duplicating some of the same ministry and outreach here in the U.S. Chúng tôi cũng có một cái dự trù trong tương lai, chúng tôi còn có một số đất lớn ở tại tiểu bang North Carolina và chúng tôi cố gắng để kêu gọi cái sự giúp đỡ xây dựng nên một cái trung tâm. We'd even love to open the door and have the opportunity to sponsor some of those children to come here and to have a enriched life. Tôi cũng mong muốn rằng nhiều người ở đây mở rộng cái tấm lòng từ bi để đón nhận và adopt, tức là nuôi nấng cho những trẻ em kém may mắn này để cho họ có một cái đời sống tương đối tốt hơn. We'd really like to see this ministry grow
And, you know, Mother Hung has been doing this for decades. It's time for the rest of us to help nurture and care as well. Trong quá khứ thì chính phủ cũng đã có những bằng hành động giúp đỡ, và cái Mother Hung Foundation trong một cái thập niên vừa qua đã cố gắng giúp đỡ để nuôi dưỡng, để bảo tồn được những cái trẻ em mà kém may mắn, nhưng chúng tôi phải cần tiếp tục làm tiếp nữa. We all can do something to help. If you want to see these children, see the faces, hear the story, and see what's going on, we do have the website where we are publishing news updates frequently. That is motherhung.org. Thì chúng tôi cũng muốn trình bày với quý vị, nếu quý vị muốn có cơ hội để nhìn thấy tận mặt tất cả những cái trẻ em kém may mắn này, quý vị có thể thấy được những cái sinh hoạt đó, thì chúng tôi cũng sẽ gửi đến quý vị hình ảnh qua một cái trang web có tên là motherhung.org. Motherhung.org. Yeah. And one of my favorite pages on the website is Our Children. Một trong những cái trang mà chúng tôi cảm thấy rất là hài lòng, và đó là tất cả những trẻ em, con của con cái của chúng ta. To go and look at those faces. Yeah. Nếu quý vị có điều kiện nên đi vào những cái trang đó để quý vị xem tất cả những sự kiện đối với những trẻ em kém may mắn tại Việt Nam ngày hôm nay. Each one of those faces has hopes, has dreams, and has needs. Kính thưa quý vị, mỗi một cái khuôn mặt lộ lên một cái niềm hy vọng, on a hope, and has their own hopes, their own dreams, and their own needs. Và một cái giấc mơ, hope and dream and needs. Và những cái nhu cầu cần thiết họ cần. There, on the website, there are places where you can actually reach out to the organization. Mother Hung is actively doing speaking engagements throughout the U.S. and abroad, to where she tells the story of her story of how she's spent these years nurturing children, and about the lives that have been changed, and the outcomes. Tất cả những sự việc này trên trang web chúng tôi để lại những cái câu chuyện về tất cả những sự việc diễn ra trong cái tổ chức Mother Hung Foundation này, và có thể nói sau một cái thời gian dài dạy dỗ nuôi nấng các em đã có một cái sự khác biệt trong đời sống của những người này. Đó là nội dung của cái trang web của chúng tôi. And also on the website, you're actually able to, with a single click, donate to the website, to the children. And every penny that we are collecting here in the U.S., every penny goes directly to feeding and caring for the children. Và kính thưa quý vị cũng đừng quên click vào trong một cái đề mục có tên là donation để giúp đỡ cho tất cả các trẻ em này. Và quý vị nghe lời chúng tôi nói, tất cả những cái đai và tất nhiên đồng tiền cắt của quý vị cho vào cái này thì sẽ trực tiếp để dồn vào vấn đề để giúp đỡ cho tất cả trẻ em hiện nay ở tại Việt Nam. Và qua cái gọi là cái tổ chức foundation có tên là Mother Hung Foundation. Quý vị đang cùng với chúng tôi qua phóng sự cộng đồng đặc biệt ngày hôm nay, và chúng tôi sẽ lại quý vị trong giây lát. Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua với một cái thiên phóng sự đặc biệt về những gì mà chúng ta đang quan tâm hiện nay. Kính thưa quý vị, đó là vấn đề từ thiện. Và one more time, in bottom of my heart, I want to say thank you to your presence today and share anything we need to know regarding about those people, unlucky. And I hope they got, and I dream too, they have a better future. Yes. Okay. So right now I want to go to like this. Let me go into Vietnam, Chắc gần đây thì quý vị thấy nghe câu chuyện thương tâm của cố ca sĩ Phi Nhung. Cô hiện nay cô có 23 người con nuôi của cô ở tại Việt Nam.
Và chắc quý vị đã biết một người tỷ phú ở đây đã lên tiếng sẽ đưa tất cả những trẻ em qua đây nuôi dạy và sống một cái đời sống mới tại Hoa Kỳ. Và nhân tiện đây thì tôi cũng muốn hỏi ông, trong những người ông này cố vấn pháp lý, để ông tìm hiểu xem cái vấn đề đó nó có dễ diễn ra được ở Hoa Kỳ này hay không. So currently, on the billion, the plan to sponsor, for 23 kids belong to on the famous singer, Yes. named Phi Nhung. She just died by COVID. You think on the, the system, on the process to bring those children to come into Vietnam, you think it's so much difficult or just like that easy? I wish it was easy. Oh, wow. In some ways, it is difficult, Yeah. but it is very doable. Oh. Okay. That's how I got involved with the Mother Hung Foundation, in helping the Southeast Asian community navigate some of the immigration challenges and paperwork documentation. Oh. Can I translation? Tôi có thể trả lời câu hỏi của ông bạn của tôi có thể rất là easy nhưng cũng rất là khó khăn chứ không phải dễ dàng và rất là nghi ngờ. Nhưng bên cạnh đó thì chúng tôi cũng trả lời cho quý vị biết hiện nay chúng tôi những cái tiểu bang ở phía Nam chúng tôi cũng đó có một cái chương trình cố gắng làm sao mà có thể được để đem một số những người bằng cái phương cách này phương cách nọ qua những cái sự bảo trợ sponsor để họ có được một cái sự di dân immigration đến tại Hoa Kỳ. Within those situations, you also have some certain challenges from a legal perspective. One, you've got the Hague Agreement, which you can do petition for adoption visas. However, Vietnam is not on, the list because of the Hague Convention, which means there is some additional paperwork to be done in that process. Yeah. But it is very doable, and those children can be sponsored. Yeah. But one of the high bars of sponsorship, and we use a lot with the term sponsorship for Can you say? immigration. Can you repeat again? First of all, what important thing to do beginning in the process? What should we do first if you want to sponsor for those kids coming to U.S. from Vietnam? Well, if you want to sponsor and help a child come from Vietnam here, Yeah. like within the Mother Hung Foundation, Yep. it comes down to financial sponsorship. Yeah. Việc trước tiên mà cái lý do đầu tiên khi quý vị muốn để sponsor như tôi nói, ví dụ như những trẻ em ở bên Mother Hung Foundation đến từ Việt Nam đến Hoa Kỳ thì cái điều quan trọng đầu tiên là quý vị cần phải quan tâm đến vấn đề tài chính, finance first, right? Yes. Now, before you can even ask the federal government, U.S. government, Yeah. you must submit financial affidavit to show that you can Be able to be take able care of to them. take care of those children. Yeah. Quý vị, việc trước tiên là quý vị phải chứng minh cái khả năng tài chính quý vị đến chính phủ liên bang để chính phủ liên bang có thể tin tưởng rằng quý vị có đủ khả năng để nuôi sống về vấn đề tài chính, cung cấp vấn đề tài chính cho những cái trẻ em mà quý vị muốn sponsor đến tại Hoa Kỳ. Now, especially with a lot of the children that we take care of with special needs and concerns, there are mitigating circumstances which help with the paperwork. Và cũng có một cái số trẻ em chúng tôi đi đến vào một cái chương trình sponsor đến đây, nó đặc biệt là có những cái vấn đề giấy tờ ngoại lệ, very special, Yes. okay, right? And that entire process takes anywhere from 9 months to a year and a half. Yeah. During that time, we still must take care of all their needs and, support those children as well through Cái the nhu process. cầu để có thể đưa những cái trẻ em này từ Việt Nam sang Hoa Kỳ nó tiến hành một cái điều kiện, đó là thời gian ít nhất cũng từ from the 9 months to 1 year and a half. Yes. Từ 9 tháng cho đến 1 năm rưỡi với những cái nhu cầu về giấy tờ, what kinds of paperwork we have to fill? It depends upon the unique situation of every case. Yeah. Và cái điều mà chúng tôi hỏi giấy tờ thì chúng tôi phải làm thì ông Mark ông cho biết rằng
tùy thuộc vào tất cả những cái điều kiện mà chúng ta muốn để bảo lãnh và muốn sponsor, depend to the what the need for the process, right? Yeah, the unique situation for the particular Protection. case. Okay. Now, Và có những cái trường hợp cái cây đặc biệt thì những cái nhu cầu đó cần phải đưa ra. Now, if I've helped people with cases where they would go to Vietnam, adopt the child there, then file a different path of paperwork than trying to bring the child here. Tôi then trong quá khứ thì tôi đã từng giúp đỡ cho một số người đi về, họ có đảm nhận những người con nuôi adopt đứa trẻ và tôi làm giấy tờ cho họ để đưa những cái người con nuôi của họ đi đến định cư tại Hoa Kỳ. And even within the organization, if we're bringing them from Vietnam into a group home, there's a different path. Và trong cái trường hợp của Mother Hương đem từ Việt Nam thì đây là một trong những cái trường hợp đặc biệt ngoại lệ. But on the other hand, how you can prepare, the needs from U.S. to provide service for the children when they come in this country? Mother Hung Foundation has been donated a large tract of land with plans to build a center here. I see. Việc trước tiên thì chúng tôi cũng muốn để cho quý vị biết rằng là cái tổ chức Mother Hương Foundation họ được có một cái sự giúp đỡ rất nhiều cái tấm đất, khoảng đất để có thể sử dụng xây một cái gọi là cái cô nhi viện hoặc là một cái nơi để cho các trẻ em ở cái trung tâm của Mother Hương Foundation đến định cư ở tại cái tiểu bang ở dưới miền Nam. To duplicate the success, and what I mean by success is the outcome in the children. Yeah. To make these children happy, productive people. Kính thưa quý vị, có một điều mà chúng tôi muốn đem đến một cái sự việc hôm nay. Kính thưa quý vị, chúng ta đem đến một cái niềm vui, một cái niềm hy vọng cho những trẻ em hiện nay có thể có vào những cái người adopt, tuy nhiên là bảo trợ họ, cho họ có một cái đời sống mới. We're also working with several individuals on sponsorship, opening their homes for children, and we've actually even started the process of looking for a temporary housing situation. Yeah. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có nhiều cái cơ quan đoàn thể, có nhiều cái gia đình họ cũng sẵn sàng đón nhận những cái trẻ em để bảo trợ đến từ Việt Nam, và cái tình trạng đó có nhiều cái nơi temporary center, right? Yes. And they open và có những cái trung tâm tạm cũng có thể giúp đỡ chúng tôi trong cái việc để cố gắng đưa những cái trẻ em đó đến định cư tại Hoa Kỳ như là Mother Hương Foundation. Unfortunately, we don't have much time tonight. But one more time, in bottom of my heart, I want to say thank to you, to your organization, to Mother Hương Foundation, and I hope in the future we have more time to discuss, to bring it up, the issue, and we love the VTP kid can come in this country. Same 40 years ago, we come in this country and we build new life. Everybody must have hope and dream. Yes. Thank you so much, Mr. Mark. I say probably 20 seconds to you. What do you want to say? Thank you very much for having me here this evening. Please get involved. Go to Mother Hung Found. Hương Hồng. motherhung.org. Yeah. Tôi một lần nữa xin cảm ơn quý vị, và với một cái vẻ xúc động của ông chỉ muốn nói rằng chắc là quý vị sẽ đi vào cái trang web motherhung.org. motherhung.org. Yeah, thì quý vị chắc hiểu được những cái tình trạng đau khổ những trẻ em Việt Nam, và với cái tấm lòng nhân ái từ bi chúng ta hy vọng giúp đỡ họ trong lúc này cũng như vào tương lai. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của chúng tôi hôm nay, và hẹn gặp lại quý vị vào tuần tới.